tim dự kiến là như vậy. Đấy, của em ở đây nè, mình đang cái vị trí này nè, vị trí này á là không có cái đường ở trên đây là chỉ là cái nhịp xuống này, thì mình đang đứng vị trí này, đang đứng tại vị trí này luôn. Thì ở đây á là mình là đứng ngay vị trí là trên cái gọi là đại lộ của đại lộ của với quy mô là cái đại lộ là 120 lộ giới 120 rất tương đương với cái đại lộ Nguyễn Văn Linh. Đấy, đại lộ Nguyễn Văn Linh á của mình á thì nó sẽ phức tạp thành xe, nhưng mà với đại lộ ở bên dự án của mình là chỉ là xe thôi, nên cái việc lưu thông và di chuyển sau này rất thuận tiện cũng như là dễ dàng. Đấy, và cái đại lộ này mình sẽ kéo dài từ hầm A đến các phần khu lân cận với tổng chiều dài là 14 km. 14 km. Ngoài ra đó vị trí săn lấp của mình á, vị trí bờ mặt biển á thì mình sẽ có là cái chiều dài á là đến khoảng là 15 km cho là tiếp giáp mặt biển. Đó. Ngoài ra thì trong này mình sẽ có những khu gọi là tán biển này kia, mình làm những cái tuyến đường dọc luôn thì tổng quan nếu mà đường bờ biển của dự án mình sẽ làm cho cái chương trình mà tiếp giáp của mình. Còn ở đây thì hiện tại là ở phân khu này thì có là giống như là ở vị trí như là Tân Góp ở đây thì mình sẽ có là Tân Góp quốc tế với quy mô là 36 lỗ thì với tổng quy mô là 150 hectare. Thì ở đây nếu vị trí này mình đang đứng thì anh chị bên tay phải của mình thì sẽ là vị trí Tân Góp này, vị trí của Tân Góp, vị trí của Tân Góp ở đây. Còn ngoài ra là bên đây mình đang đứng vị trí này nè, sẽ kéo dài được với mặt bằng quốc tế.